Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ Sáu ngày 14 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Bão Vũ Hán, Tập Cảnh Bình lo mất ghế, kinh tế chính trị Trung Quốc nguy cơ sụp đổ. Vào buổi sáng lạnh giá ở Bắc Kinh, trên một đoạn đường tẻ nhạt ở sông Thông Huệ, người ta thấy một người cô đơn viết dòng chữ khổng lồ lên trên tuyết. Và đây là điều mà từ trước đến nay chưa từng thấy vì những biểu đạt của người dân công khai. Đây là hình ảnh dòng chữ trên tuyết với nội dung tạm biệt Lý Văn Lượng, mà dấu chấm than ở cuối cùng là do tác giả đã dùng cả thân mình nằm đè lên tuyết để vẽ. Thông điệp nhắc về một bác sĩ vừa qua đời, tạm biệt Lý Văn Lượng. Tác giả đã dùng dòng chữ này và dùng cả thân mình để vẽ thành dấu chấm than ở trong tuyết. 5 tuần trước đó, bác sĩ Lý Văn Lượng, sinh năm 1986 và mất năm 2020, đã bị cảnh sát Trung Quốc phạt vì tìm cách cảnh báo cho đồng nghiệp về nguy cơ của một loại virus mới lạ tại bệnh viện của ông ở Vũ Hán. Rồi chính ông đã dính loại virus chết người này và ông đã chết. Các hình ảnh chụp dòng tưởng niệm trên tuyết đã lan nhanh trên mạng Internet ở Trung Quốc, chụp lại khoảng cách khác cả nhà nước Trung Quốc, và người dân hết sức giận dữ về việc chính quyền đã bưng bít những thông tin như vậy. Cái chết của người bác sĩ Trung Quốc tìm cách cảnh báo về sự bùng phát của virus corona mà không thành đã gây ra sự phẫn nộ và đau buồn công khai trên toàn Trung Quốc. Đi cùng với nỗi đau buồn và giận dữ là sự mất niềm tin vào chính quyền, hạt mầm của những bất đồng chính kiến. Trong một sự đoàn kết hiếm thấy, gần như mọi thành phần trong xã hội Trung Quốc hòa nhịp kêu gào về một thứ: tự do ngôn luận. Người dân vì sao không có quyền tự do ngôn luận? Vì sao không có quyền được chất vấn? Vì sao không có quyền được biết rõ sự việc? Vì sao mà kênh truyền hình nhà nước lúc nào cũng miệng lưỡi của chính quyền? Người ta chưa từng chứng kiến một phản ứng tập thể nào ở mức độ như thế, ít nhất là từ năm 1989, khi xảy ra sự kiện thảm sát ở Thiên An Môn. Và hãng tin Reuters đã dẫn tin từ truyền thông nhà nước Trung Quốc vào hôm 13 tháng 2 cho biết Bí thư tỉnh Hồ Bắc Tưởng Siêu Lương đã bị bãi nhiệm. Thay thế ông Tưởng là ông Ứng Dũng, thị trưởng thành phố Thượng Hải. Đây là hình ảnh ông Tưởng Siêu Lương, người đeo khẩu trang ở trung tâm bức ảnh. Bí thư tỉnh ủy Hồ Bắc trong chuyến đi thị sát bệnh viện dã chiến Hỏa Thần Sơn tại Vũ Hán vào ngày 2 tháng 2 năm 2020. Hãng tin Tân Hoa Xã đã chỉ công bố quyết định thay đổi nhân sự mà không nêu thêm thông tin chi tiết. Song rõ ràng đây là sự thay đổi nhân sự rất lớn trong bối cảnh những ngày qua, chính truyền thông Trung ương Trung Quốc đã phê bình và chỉ ra rất nhiều thiếu sót, khuyết điểm trong công tác ứng phó dịch của chính quyền tại Vũ Hán nói riêng và tỉnh Hồ Bắc nói chung. Trước khi ông Tưởng bị bãi chức, 2 quan chức y tế phục vụ chức vụ cao nhất của Hồ Bắc cũng đã bị sa thải vào ngày 10 tháng 2 vì tắc trách trong xử lý dịch bệnh. Ngày 13 tháng 2 cũng là ngày đặc biệt vì con số tử vong và nhiễm bệnh đột biến cao kỷ lục chưa từng có. Số ca nhiễm bệnh xác nhận tăng thêm gần 15.000 và con số tử vong tăng thêm 242 người chết chỉ trong một ngày. Tổng số ca nhiễm đã hơn 60.000 người và gần 1.400 người chết. Và 5.700 người hoàn toàn khỏi bệnh, tuy nhiên vẫn còn 8.200 bệnh nhân trong tình trạng đang rất nguy kịch và bất cứ lúc nào cũng có thể chết. Cả thế giới đã đổ xô tìm câu hỏi vì sao số người mắc bệnh tăng đột biến như vậy. Một số lý do và giải thích từ Bắc Kinh cho biết con số này chủ yếu do cách chuẩn đoán mới chỉ dựa vào triệu chứng và chuẩn đoán do bác sĩ ở Vũ Hán không dùng test, vì test không dùng cho tất cả mọi người. Mặt khác, Trung Quốc đang phân loại ca bệnh và các ca bệnh có triệu chứng lâm sàng và test, tức là thử virus corona dương tính mới được xem là ca bệnh. Và vẫn còn nhiều điều chưa biết về virus corona. Tên chính thức hiện nay của virus này đã được đặt là COVID-19. Trước khi nó lây nhiễm cho con người, đầu tiên, có lẽ nó đã ẩn bên trong sinh hóa của một loài động vật nào đó
mà hiện không rõ là loại động vật nào. Đây là hình ảnh bức biếm họa hình con dơi Vũ Hán, Trung Quốc và thân phận bé bỏng của Việt Nam. Con vật này có bị nhiễm virus sau khi virus bắt nguồn từ một con dơi, được cho là được giữ tại một chợ ở Vũ Hán, nơi buôn lậu động vật trái phép. Ngoài giả thuyết này, giới khoa học vẫn còn đang cố gắng định vị và không thể nói gì chắc chắn. Nhưng có một điều chắc chắn, sau hơn một tháng phát hiện, virus corona đã làm lung lay gốc rễ xã hội và chính trị Trung Quốc. Nó đã bộc lộ giới hạn của hệ thống chính trị, mà tại đây kiểm soát xã hội mới là giá trị cao nhất. Nó đục vỡ rào cản kiểm duyệt bằng cơn bão buồn đau và phẫn uất của người dân. Kết quả sắp tới phụ thuộc vào những câu hỏi mà chẳng ai biết sẽ trả lời như thế nào. Liệu chính phủ có thể kiểm soát được dịch bệnh và sẽ mất bao nhiêu lâu? Tình cảm của công chúng có thể ngả nghiêng từ sợ hãi chuyển sang chủ quan. Tuy nhiên, trải nghiệm hiện nay của Trung Quốc đề ra hai việc. Thứ nhất, nó hé lộ viễn cảnh đáng sợ khi hệ thống y tế đối diện với tình trạng lây nhiễm nhanh chóng và lan rộng. Thứ hai, nó cho ta thấy tầm quan trọng của thái độ phải rất xem trọng việc kiểm soát lây lan các loại virus mới. Và đa số chuyên gia đồng tình rằng cách duy nhất dựa vào minh bạch, niềm tin, có thông tin tốt và hành động phù hợp, kịp thời của chính phủ. Nhưng trong một hệ thống độc đoán với kiểm duyệt gắt gao và nhấn mạnh vào ổn định chính trị, minh bạch và niềm tin thật khó kiếm ở đây. Đây là hình ảnh người dân Hồng Kông tưởng niệm bác sĩ Lý Văn Lượng. Có nhiều bằng chứng rằng các giới chức ban đầu đã bỏ qua tín hiệu cảnh báo nguy hiểm từ loại virus này. Đến cuối tháng 12, nhân viên y tế ở Vũ Hán bắt đầu lưu ý triệu chứng lạ gắn với mua bán động vật hoang dã trái phép. Ngày 30 tháng 12, bác sĩ Lý Văn Lượng đang lo ngại trong một nhóm chất riêng khuyên đồng nghiệp cẩn thận. Vài ngày sau, công an mời ông lên bắt ký đơn thú tội. TV nhà nước còn đưa tin 8 người ở Vũ Hán bị điều tra vì đưa tin đồn. Thực ra nhà chức trách đã biết về vụ lây lan, vì một ngày sau khi bác sĩ Lý đăng tin, chính Trung Quốc đã gửi thông báo cho Tổ chức Y tế Quốc tế Thế giới WHO. Một ngày sau nữa, nguồn nghi ngờ là cái chợ hải sản đã bị đóng cửa. Nhưng nhà chức trách đã hầu như không làm gì để bảo vệ người dân. Tại một cuộc họp chính trị hàng đầu và hàng năm ở Vũ Hán, lãnh đạo không hề nói về virus. Ủy ban Y tế quốc gia thì tiếp tục nói số lượng lây nhiễm chỉ hạn chế và không có bằng chứng bệnh này có thể lây từ người sang người. Ngày 18 tháng 1, Vũ Hán cho tổ chức dạ tiệc khổng lồ với 40.000 gia đình. 2 ngày sau, Trung Quốc xác nhận đã xảy ra lây lan từ người sang người do loại virus corona nguy hiểm này gây ra. Và khi chính quyền đóng cửa thành phố Vũ Hán vào ngày 23 tháng 1 thì đã quá muộn. Lúc đó, dường như 5 triệu người dân Vũ Hán đã rời khỏi đây để đi ăn Tết và đi khỏi thành phố này. Đây là hình ảnh ông Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình xuất hiện động viên dân chúng ở Bắc Kinh vào ngày 10 tháng 2 năm 2020, khi mà số liệu về cái chết của dịch cúm virus corona đã lên con số 910 người lúc đó. Và bây giờ rõ ràng con số đã cao hơn gần gấp đôi. Sự so sánh về thất bại, thông báo tin xấu cho cấp trên và động cơ đặt quyền lợi ngắn hạn về ổn định trước an toàn của công chúng rõ ràng có vẻ đã diễn ra ở Trung Quốc. Cái chết của bác sĩ Lý Văn Lượng đã khiến quần chúng phẫn nộ đến mức giới kiểm duyệt Trung Quốc dường như không chắc chắn nên xóa cái gì và cho phép cái gì. Biết tình cảm của công chúng, Đảng bắt đầu ca ngợi bác sĩ Lý Văn Lượng, gọi ông là anh hùng dân tộc. Một dấu hiệu gợi ý lãnh đạo Đảng nên nhận rõ rủi ro hiện nay chính là vai trò của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Tuần này, lần đầu tiên từ khi có khủng hoảng, ông Tập đã ra ngoài phố gặp nhân viên y tế, thăm một bệnh viện và một trung tâm kiểm soát virus ở Bắc Kinh. Ngược lại, Thủ tướng Lý Khắc Cường được cử tới tận Vũ Hán, được phong làm trưởng nhóm lãnh đạo đối phó bệnh dịch. Một số nhà quan sát nhận định, ông Tập có lẽ khôn ngoan khi đóng vai trò là giao phó trách nhiệm công tác. Và một số người đã bắt đầu gọi vụ việc virus corona gây ra tại Vũ Hán và bây giờ lan ra toàn thế giới giống như vụ Chernobyl của Trung Quốc. Và thảm họa Chernobyl là một trong những yếu tố khởi nguồn quan trọng gây ra sự sụp đổ của khối Đông Âu và Liên Xô vào những năm 1991
không thể thống kê hết được những hậu quả do thảm họa hạt nhân này gây ra khi đó tại Liên Xô. Đây là hình ảnh lò phản ứng hạt nhân Chernobyl ở Ukraine trước khi xảy ra vụ nổ. Thảm họa mà thiệt hại của nó không ai có thể ước tính, với kết cục là làm sụp đổ Liên Xô vào năm 1991. Trong lịch sử các cuộc chiến, nạn đói và bệnh tật từng lay đổ các vương triều. Chuyện này khiến các nhà cai trị hiện nay có trí nhớ lịch sử rõ rệt về nguy hiểm của khủng hoảng bất ngờ xảy ra. Họ cũng sẽ hiểu Chernobyl đã làm gì với tính chính danh của Đảng Cộng sản Liên Xô ngày đó. Một nhà quan sát cho rằng ông Tập rõ ràng lo ngại khủng hoảng có thể làm ông ta sa cơ. Vì thế, ông ta đưa cấp dưới ra làm gương mặt, công chúng đại diện cho phản ứng của Đảng. Cũng có dấu hiệu bộ máy kiểm duyệt tăng cường công suất và ông Tập ra lệnh giới chức thắt chặt kiểm soát thông tin và truyền thông mạng xã hội. Nhưng với nhu cầu tái khởi động nền kinh tế đã đóng băng cả tuần qua, Trung Quốc chỉ mới chậm chậm quay lại làm việc khi mà người Trung Quốc bây giờ chỉ biết lo sợ cho tính mạng và sức khỏe của mình mà thôi. Có một số dấu hiệu là các biện pháp cách ly nghiêm ngặt có thể có tác dụng tạm thời. Ngoài tỉnh Hồ Bắc thì con số các ca nhiễm tăng mỗi ngày đang giảm. Nhưng tầm mức của thảm họa có thể đe dọa thế giới này đã bộc lộ điều quan trọng đó. Hàng ngàn người đã mất mạng và mất đi người thân, hàng triệu người đang bị cách ly và các doanh nghiệp đã chịu thiệt hại tài chính rất lớn từ vụ khủng hoảng từ Trung Quốc. Và Trung Quốc và Việt Nam là hai thể chế theo chủ nghĩa cộng sản tương đồng. Truyền thông của người dân tại hai nước này đều bị họ bóp nghẹt. Pháp luật chỉ để dùng để trừng phạt người dân. Giờ đây, khi virus nguy hiểm corona bùng phát từ Vũ Hán và lây lan ra toàn cầu đã gây ra cái chết cho hàng ngàn người. Nó càng trầm trọng hơn vì bị chịu hậu quả của thể chế độc tài, bưng bít thông tin, mang đến cho người dân những cái chết đau đớn và oan uổng. Mỗi con người, mỗi sinh mạng đều rất quý. Khi mọi người dân cùng lên tiếng cho quyền được sống và an toàn của bản thân cùng gia đình mình, thì quyền lợi hợp pháp mới được bảo vệ và chính phủ phải có trách nhiệm giải trình, đáp ứng nguyện vọng chính đáng của người dân. Rất cảm ơn các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay thứ Sáu, ngày 14 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de cũng như để lại bình luận và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những bản tin mới nhất để phục vụ các bạn. Trung Khoa từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.